Ủa mẹ, mà cái lúc mà nắm tay mày hung tao á, tao la tao chửi mày, mày nói mày vẫn chơi. Em không chia tay với anh đâu. Cho dù anh là người đàn ông hư đốn nhất trên đời thì em cũng không rời khỏi anh. Em sẽ hối hận. Không hối hận đâu. Ủa mẹ, mà cái lúc mà nắm tay mày hung tao á, tao la tao chửi mày, mày nói mày vẫn chơi. La chút xíu thấy im re thì tưởng đâu vẫn chơi chút xíu thôi. Rồi ghét cái tao bụng tao chình rồi cái tao chửi mày, mày nói không hợp mà chia tay. Giờ á, sống chung rồi mới thấy không có hợp. Vậy thì chia tay thôi. Ủa sao lúc đầu mày không nói gì đi? Giờ bên cạnh rồi mày nói không hợp, vẫn chơi. Lúc đó á, chưa vụ được, ngu ha mà nói. Giờ bụng chình á, giỡn dữ chưa? Trời ơi, ai biết. Giỡn chơi chút xíu mà lại có con đâu.